Em Linh xin chào cô chú anh chị, chúc tất cả mọi người cuối tuần mát mẻ, thật nhiều niềm vui. Hôm nay em Linh nấu chè bạch quả tàu hũ kỳ, nóng quá cô chú anh chị. Cái nóng Sài Gòn thật là khủng khiếp, giờ mà 30 mấy độ, thở không nổi luôn á, ngồi máy lạnh cũng không chịu nổi luôn. Chè bạch quả tàu hũ kỳ là một món giải nhiệt, nhưng nó hay hơn các loại chè khác. Nước chè màu trắng sữa, đặc biệt thơm ngon, lại còn có trứng ăn kèm nữa, hay quá anh chị. Mời mọi người vào bếp cùng em Linh nào. Với món chè bo bo bạch quả tàu hũ kỳ, ở đây nguyên liệu sẽ có 150g bạch quả. Đối với món chè này thì cần có độ ngọt thanh và ngọt dịu, mà bạch quả lại là một loại quả khá là đắng, nên là em Linh sẽ có bí quyết cho cách làm bạch quả không bị đắng mà vẫn bùi ngon. Nếu như mình không có bạch quả khô thì mình có thể dùng loại bạch quả người ta làm sẵn. 100g hạt bo bo. Hạt bo bo hay còn gọi là ý chỉ. 180 đến 200g đường phèn. Nếu như mọi người thích ăn ngọt nhiều hơn thì mình sẽ tăng cái lượng đường này lên tùy khẩu vị gia đình nhà mình. Và để cho cái phần nước chè của mình có màu trắng sữa, đặc biệt không thể thiếu đó là 100g tàu hũ kỳ. Trong clip tôm chiên hạnh nhân em Linh có sử dụng cái lá này rồi, còn dư cái phần lá còn lại thì em Linh sẽ đem đi nấu chè luôn. Tàu hũ kỳ này mình sẽ cắt ra và đem đi rửa. Phần tàu hũ kỳ này thì mình sẽ cắt miếng nhỏ ra, vừa vừa thôi. Ở đây của em Linh nó đã hơi vụn rồi đó, nên là mình sẽ cắt nhỏ ra là được. Cái này mình có thể dùng tàu hũ kỳ thanh hoặc là dùng tàu hũ kỳ lá tươi đều được nha. Nhưng mà ở đây em Linh thì có sẵn cái phần này thì mình sẽ nấu bằng cái này luôn. Tàu hũ kỳ sau khi mình cắt xong như thế này rồi, bây giờ thì mình sẽ đem đi rửa vài lần với nước nha. Tại vì khi mà họ tráng cái tàu hũ kỳ này họ phết nhẹ một lớp dầu để cho các cái lớp nó không có dính vào với nhau á, nên bây giờ mình sẽ đem đi rửa luôn. Mình sẽ rửa sơ qua. Sau khi rửa vài lần với nước thì mình sẽ đem đi ngâm tàu hũ kỳ này trong vòng 5 phút. Trong khi ngâm tàu hũ kỳ thì mình sẽ rửa bo bo này luôn. Bo bo này thì mình sẽ rửa sơ qua rồi mình sẽ ngâm bo bo trong 15 phút. Tàu hũ kỳ sau được 5 phút rồi thì mình sẽ đổ qua một cái rây cho tàu hũ kỳ nó ráo nước. Bây giờ cái phần tàu hũ kỳ này mình sẽ đem đi nấu luôn. Mình sẽ bắt một cái nồi hơi lớn một tí xíu và cho vào đây 2 lít nước. Mình bắt bếp và nấu sôi cái phần nước này lên. Nước sôi rồi thì mình sẽ cho 2/3 phần tàu hũ kỳ này vào, còn 1/3 thì mình sẽ cho vào sau. Bo bo sau khi ngâm thì mình sẽ cho vào luôn. Mình sẽ nấu cho cái phần tàu hũ kỳ này nó bã ra thì cái nước của mình nó sẽ có màu trắng sữa. Phải nấu khoảng tầm từ 30 đến 45 phút. Mình sẽ để lửa vừa. Trong khi nấu tàu hũ kỳ thì mình sẽ làm cái phần bạch quả này. Bạch quả thì mình sẽ dùng một cái chày hơi nặng một tí xíu rồi mình sẽ đập dập cái sóng lân của cái hạt bạch quả này. Mình đập nhẹ thôi, là nó là tét ra rồi. Sau đó thì mình sẽ bóc ra. Đây. Như thế này là được, rồi mình bỏ qua một bên rồi mình sẽ đập hết một lượt rồi mình mới gỡ ra. Sau khi mình đập ra thì mình sẽ lột bạch quả ra như thế này. Sẽ có một số cái nó không có lột được cái lớp vỏ này ra thì lát nữa mình luộc thì mình sẽ bóc ra luôn. Giống như mấy cái hương như thế này thì mình cũng sẽ bỏ luôn. Đây. Quả mà ăn những cái trái hương thì cũng không tốt. Để đảm bảo sức khỏe thì những cái trái hương như vậy thì mình sẽ bỏ luôn. Sau khi bạch quả của mình đã lột hết cái phần vỏ ngoài rồi, nó vẫn còn cái lớp lụa này thì mình sẽ đem đi luộc để lột hết cái phần lớp lụa này. Nước sôi thì mình sẽ cho cái phần bạch quả này vào luộc nha. Với bạch quả khô như thế này thì mình sẽ luộc khoảng tầm 5 phút. Còn nếu như mà bạch quả của mình còn mới thì mình sẽ để khoảng 1 phút. Đây thì em Linh sẽ có 10 quả trứng cút để nấu chung với chè bạch quả bo bo tàu hũ kỳ. Trứng cút thì mình sẽ luộc cho chín nha. Sau 5 phút thì mình sẽ vớt phần bạch quả này ra, nó đã luộc gần hết ra. Sẽ cho trứng cút vào để luộc luôn nha. Trứng chín thì mình sẽ vớt ra và luộc vỏ. Bạch quả của mình sau khi mà đã luộc xong rồi thì mình sẽ dùng một con dao nhọn để mình lấy cái phần tim bạch quả ra. Tim bạch quả thì nó sẽ nằm ở ngay đầu tròn này nha mọi người, không phải là đầu nhọn nha. Nó có 2 đầu, mình sẽ làm ở phần đầu tròn. Mình sẽ dùng dao bổ đôi ra như thế này. Sau đó thì mình sẽ lấy cái tâm, mình móc phần tim ra. Đây, phần tim của nó là sẽ như thế này, rồi mình sẽ lấy ra. Bạch quả sau khi mình lấy tim ra rồi, đây cái phần tim đây ha, mình đã lấy ra hết rồi. Và bây giờ thì mình sẽ bỏ vào tàu hũ kỳ. Sau 45 phút thì phần tàu hũ kỳ của mình nó đã mềm nát ra như thế này rồi, đã ra cái màu trắng sữa, mùi thì nó rất là thơm luôn, thơm của mùi tàu hũ kỳ và thơm của mùi bo bo. Mình sẽ cho phần bạch quả vào ha. Phần tàu hũ kỳ còn lại thì mình cũng sẽ cho vào luôn. Tí nữa mình ăn chè thì sẽ có cái phần tàu hũ kỳ nó còn miếng lại. Tàu hũ kỳ này thì mình không cần nấu nát ra nữa mà mình chỉ cần nấu nó mềm ra là được. Bây giờ thì mình sẽ nấu thêm 15 phút nữa. Sau 15 phút thì mình sẽ cho cái phần trứng vào. Và mình sẽ cho đường phèn vào luôn. Ở đây thì em sẽ cho 200g đường phèn. Và mình sẽ nấu thêm 5 phút nữa. Đường đã bắt đầu tan hết như thế này rồi thì mình sẽ tắt bếp là được rồi nha. Cái này món chè này thì mình ăn nóng hoặc là ăn lạnh đều được. Nếu như mà mình ăn nóng phần đường của mình sẽ cho vừa phải từ 180 đến 200 thôi. Còn nếu như mà mình ăn đá hoặc là bỏ trong ngăn mát tủ lạnh chờ lạnh để ăn thì mình sẽ cho từ 200 đến 250 nha. Đây thì nhà em Linh thì thích ăn ngọt một tí xíu ha. Rồi bây giờ thì mình sẽ tắt bếp.
Phục hồi sức khỏe, giải nhiệt thì chè bạch quả tàu hũ kỳ là sự lựa chọn tối ưu rồi. Nấu cũng nhanh, nguyên liệu thì dễ tìm. Anh chị thử nha. Cảm ơn mọi người đã xem hết video và hẹn gặp lại mọi người ở những clip tiếp theo.